Bữa giờ trên kênh của mình nó chỉ toàn mukbang là bún nè, cơm tấm, chứ chưa hề có món nào liên quan tới đồ ăn vặt, đúng không? Thôi thì hôm nay sẽ là một ngày rất đặc biệt, mình sẽ mukbang bánh tráng của nhà Casca nha. Để mà cho ngày hôm nay thêm phần đặc biệt á, thì mình đã có khui này ra nhé, một hũ guốc tép hành phi, một hũ tớp mỡ da giò, một chai bơ to đùng, một chai sốt tắc, và cuối cùng là bánh tráng phơi sữa. Mà tổng combo này mình mua chỉ có hết 79k thôi nha. Đầu tiên sẽ bỏ hành phi và guốc phi vô nha, tớp mỡ nha, một thứ mà không thể thiếu đó là bơ nha, rưới nhiều ăn cho nó ngon nha mọi người. Cuối cùng là sốt tắc, cái này rưới ít thôi nha, hoặc là nó chua dữ lắm á. Mình nên hậu đậu trên này cũng không được đẹp nha mọi người ơi, nhưng mà mời mọi người nha. Cái sốt bơ này ngon lắm nha, nó kiểu nó ngọt ngọt á. Làm thêm cuốn nha mọi người. Cái combo này vừa đủ với một người ăn quá. Nếu mọi người muốn ăn thử, mọi người nhấp giỏ hàng bên trái nha. Nói chung thì cuốn mình cũng không đẹp, nhưng quan trọng là chất lượng nó ngon nha. Vô nha mọi người. Đúng là ở đây là cái bánh tráng nó không bị dai nha, mọi người cắn là đứt rồi. Đúng không? Và nếu như mọi người muốn ăn thử á, mọi người cứ nhấp giỏ hàng bên trái nha.